chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình và mình là Lucky đây. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slime sữa mà không cần kem cạo râu nha. Và chúng ta cùng bắt đầu cùng với các nguyên liệu. Thứ nhất chính là hồ. Có thể dùng ke sữa, dung dịch rơ mị đã pha với nước, phấn em bé, đây là đồ khuấy, đồ đựng, sữa tắm, đặc biệt là phải màu trắng. Nguyên liệu chúng ta chỉ có nhiêu đó thôi và bắt tay vào làm. Rồi, đầu tiên là các bạn sẽ cho hồ ra. Rồi, mình đã dùng hết hồ luôn rồi nè. Tiếp theo các bạn sẽ cho phấn em bé. Rồi, các bạn cho phấn em bé thôi nha. Các bạn cho như đây, đừng cho nhiều quá nhé. Giờ các bạn sẽ khuấy đều lên. Như thế này. Sau đó là các bạn sẽ cho sữa tắm. Và về sữa tắm thì các bạn dùng sữa tắm nào cũng được, nhưng mà sữa tắm nó phải là màu trắng như thế này. Cái sữa tắm này là mình không thể nói tên được bởi vì mình mua ở nước ngoài ha. Các bạn dùng xà bông cũng được ha, xà bông gội đầu clear cũng được đấy. Rồi nếu không có phấn em bé thì các bạn hãy thay thế bằng dầu gội. Mình nghĩ phấn em bé là nguyên liệu cần thiết bởi vì cho nó giúp giãn nha. Rồi tiếp theo các bạn sẽ cho sữa tắm vào. Đây, các bạn khuấy đều lên. Nó có thể đã ra được màu trắng rồi nè. Các bạn cho tiếp tục sữa tắm vào. Đây, trắng tinh luôn. Mình sẽ cho thêm nữa ha. Cho hết vào luôn. Đây. Xong rồi nè. Các bạn sẽ cuối cùng luôn nha. Các bạn sẽ cho dung dịch rơ mị đã pha với nước vào. Đặt lại rồi. Rồi, các cho tiếp nha. Và vì sao trong cách nào mình cũng luôn dùng phấn em bé và dầu gội là bởi vì nó giúp tăng độ dẻo ha. Rồi, đã đặt lại hết trơn rồi. Nhưng các bạn hãy lấy ra vội nha, để xem coi còn dính không đã. Wow, còn dính lắm. Còn dính thì mình nghĩ sẽ cho thêm một ít vào như thế này.
rồi. Giờ mình sẽ lấy ra nha. Đây. Rất là xốp, chẳng thua kém gì kem cạo râu và cũng rất là dẻo. Giờ mình sẽ so cái đây là slime mà mình mới làm nè, slime sữa mình mới làm, còn đây là slime sữa mình đã làm từ rất là lâu rồi. Như các bạn thấy đây, nó rất là không có còn trắng nữa. Đây là cái có kem cạo râu. Cái nào cũng chơi rất là dẻo đó. Giờ do là nhờ vào phấn em bé ha. Đây. Cái này cũng xốp mà không cần kem cạo râu nè. Cái này xốp cũng xốp mà cũng có kem cạo râu nữa và rất là dẻo. Cả hai đều dẻo luôn. Wow. Đấy. Nó cái mới thì mình cũng rất là thích nữa. Rất là đẹp luôn nha. Hồi nãy mình đã có nói về sữa tắm rồi nha. Sữa tắm là các bạn mua hiệu nào cũng được, miễn sao nó có màu trắng. Thì cái hiệu này cũng không cần giống đâu, bởi vì mình dùng ở hiệu nước ngoài, ở Canada. Rồi đây là của dùng của hiệu Việt Nam. Đây là hàng Việt Nam. Đây là hàng nước ngoài. Hàng nước ngoài rất là trắng luôn. Thật ra là cả hai đều trắng như nhau, nhưng là do cái này thời gian chơi rất là lâu, cái này thì mới làm nên cái này có độ trắng hơn là cái này. Rồi, và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Mong các bạn nhớ like, share, subscribe kênh mình nha. Bye bye.